À bà bé, ôi bé Bà thương quá, bà thương ghê. Đi ơi. Đi à, không được mất tay nhá. Đi nhớ bà lắm hả? đi lên nhá, lên đừng có nhớ bà nhá. Chắc đi nhớ lắm đấy nhỉ. Con ở đây nó bỏ xoài cho bỏ. Biết à, đi nhá, đi nhá, không được nhớ bà nội nhá, đi nhá, bye bye, nào đi bye bye nào, rồi bye bye nhá, rồi bye bye đi nhá, bye bye đi. đi qua bà nhá, đi qua bà để đi tập. Đi qua bà nhá. Đi giỏi quá, đi ăn no rồi phải không? Đi nghịch dưới đây bà xem. Nào đi nào. Đi nào, đi ngoan nào. No rồi không? Nào đi nào. Đi ơi, đi ăn no rồi hả? Đi ăn no rồi hả? Đi giỏi quá nha. Ơi, đi giỏi quá, đi ngoan quá. Đi vào nhà chơi với bà nhá. Đi ngoan nào. Đi ăn no chưa? Đi ăn no chưa? Đi giỏi quá nhỉ. Đi ngoan quá. Bà sắp xa đi rồi phải không? Đi lên với các anh là đi ngoan này. Đi không được chạy nhá. Chạy là lạc nhá. Nào đi giỏi nào. Đi không được mút tay là xấu, phải không? Không được mút tay. Rồi đi giỏi mà, sao lại bị mút tay nhỉ? Đi giỏi lắm. Đi đừng mút tay chứ, mút tay là xấu lắm. Nào, đi cho bà ăn với nào. Đi cho bà ăn với. Đi cho bà ăn với nào. Ui, bà sắp ra đi rồi, nhớ quá, nhớ ghi quá nha. Nhớ ghi quá, đi ngoan, đi không được mút tay nào. Đi lên với các anh là đi ngoan, đi không được chạy nè, lạc này. Không được chạy đầm đầm nha. Đi giỏi mà. Đi ăn no rồi. Đi phải ngoan chứ. Đi đang nói chuyện bà hả? Tí nữa Bi đi hả? Tạm biệt bà hả? Đi ngoan nhá. Đang ăn hả? Đi đang ăn hả? Đi giỏi quá nhỉ. Đi giỏi lắm nhỉ. Đi giỏi, đi ngoan. Đi ngồi im hả? Đi sắp xa bà đi rồi hả?
ăn cơm mẹ ơi. Mẹ xuống ngồi đây đi. Đi ngồi với bà nhá. Qua đây ngồi với bà ăn cơm. Nhanh như chớp. Nhanh như chớp. Đi ơi, đi mút tay à? Ừ? Đi ăn gì à? Ăn cơm nhá. Ăn cơm một tí rồi tôi đổ sữa nhá. Nó ngon quá mẹ nhảy nhảy ra. Bây giờ cho lớn rồi chưa nhỉ? Ngon rồi. Thôi nhá. Ăn chay. Ừ, cay. À bà bé, ôi bé Bà thương quá, bà thương ghê. Đi ơi. Đi à, không được mất tay nhá. Đi nhớ bà lắm hả? Đi qua bên đây mấy bà hả? đi ngồi đó đi cho bà ăn cơm đi. Mẹ ăn đi. Đúng rồi. Ôi giỏi lắm. Đi giỏi lắm thôi nha. Đi giỏi này. Tí là bà đi rồi. Bà nhớ quá nè. Đi nè. Nhớ đi quá nè. Lúc mà đi thì xa bà rồi. Đi cũng giỏi ghê, ghê. Thương quá nha. Đi cũng giỏi quá. Chắc là đi khác rồi đây. Thương quá nha. Giỏi quá, giỏi ghê. Cũng giỏi lắm. Rồi bây giờ đi lên nhá, lên đừng có nhớ bà nhá. Rồi chắc đi nhớ lắm đấy nha. Rồi uống ít rồi lên xe gần hết rồi, không lên xe là Rồi hết rồi. nhớ nhá. Đi cũng giỏi hết rồi. Ừ. Giỏi ghê nha. Đi tí đi ngoan nhá. Chắc gần tạm biệt bà rồi. Lên với các anh nhá. Không được nhảy đi đâu nhá. Tôi chuẩn bị xe đến nơi rồi. Các con đi lên đấy để cố gắng làm ăn, giữ gìn sức khỏe, để thỉnh thoảng điện về cho mẹ. Nhà mẹ cũng nhớ các con mà. Nhất là nhớ Bi này. Nhớ Bi lắm. Các mẹ ấy rồi của con xe điện rồi con đi mẹ nhà giữ gìn sức khỏe nhá. Rồi tôi lại cảm ơn các con. Làm Tôi chúc các con đi trên đường thượng lộ bình an nhá. dạ. Đi nhá, đi lên đấy đi ngoan nha, không được quậy nhá. Đi nhá. Đấy rồi nhà rồi mẹ làm vừa thôi nhá, giữ gìn sức khỏe. Rồi, mẹ biết rồi. Đi nhìn anh kìa. Đi nhìn anh đi. Nhá, con thấy rồi con đi nhá. Đi nhá. Rồi. Đi chuẩn bị nhá. Đi chuẩn bị xa bà đi nhá. Đi đến đây ngoan nha. Rồi. Con
rồi lên nó bỏ xoài cho nó. Pin à? Đi này. Đi này. Đi này. Ô, đi này. Đi nhá. Đi nhá. Không được níu bà nội nhá. Đi nha, bye bye. Nào Bi bye bye nào. Bye bye. Bye Bi. Giỏi là thương vai nữa nào. Giỏi. Lắm nhỉ. Có mẹ ở nhà giữ gìn sức khỏe nhé. Cái này mẹ ấy cho con hả? Cho để mẹ